Bộ phim truyền hình mới Cuộc sống của tôi của Đàm Tùng Vận đã chính thức được công bố. Nhân vật nữ chính có khởi đầu không mấy tốt đẹp. Cô ấy sẽ chống trả hay chấp nhận số phận? Số phận có thực sự công bằng không? Câu trả lời là không. Một số người sinh ra đã có điều kiện sống tốt hơn, trong khi những người khác chỉ có thể sống trên những con phố lạnh lẽo, dùng báo làm nơi trú ẩn và kiếm sống bằng nghề nhặt rác. Tuy nhiên, chúng ta không thể phủ nhận rằng chăm chỉ chính là chìa khóa dẫn đến thành công. Chỉ thông qua sự đấu tranh không ngừng nghỉ, một người mới có thể đạt được thành công. Những người không nỗ lực chắc chắn sẽ không có cơ hội thành công. Ước mơ luôn là điều đáng mong đợi, nhưng hiện thực thì không thể bỏ qua. Để đạt được thành công, bạn phải nỗ lực hết mình để gặt hái thành quả. Gần đây, bạn kể câu chuyện đô thị về một người dần dần đạt được thành công bằng chính nỗ lực của mình. Tôi tin rằng bạn đã quen thuộc với Đàm Tùng Vận. Khuôn mặt trẻ thơ là đặc điểm dễ nhận biết nhất của cô bé. Với lợi thế này, cô có thể vào vai một nữ sinh trung học ở độ tuổi 30 mà không hề có cảm giác bất hợp lý. Mặc dù lúc đó có nhiều ý kiến nghi ngờ, cô ấy đã 30 tuổi rồi mà vẫn còn đóng vai học sinh trung học. Có vẻ không thực tế. Bản thân Đàm Tùng Vận cũng thừa nhận rằng ở tuổi 30, cô không còn phù hợp để vào vai học sinh nữa, dù sao thì cô cũng đã quá già rồi. Nhưng bất cứ khi nào đạo diễn tìm thấy cô vẫn thường được giao đóng những vai diễn thời trẻ. Trong Cuộc đời và tôi, Đàm Tùng Vận vẫn vào vai một nữ sinh, mặc dù lần này cô không còn là sinh viên trong trường nữa mà là một cô gái mạnh mẽ bỏ học đại học và dũng cảm bước vào xã hội từ tiểu thuyết cùng tên của Lương Tiểu Sinh. Nhiều khán giả cũng đã xem các bộ phim khác được chuyển thể từ tác phẩm của Lương Hiểu Sinh, chẳng hạn như Thế giới. Đêm nay sẽ có bão tuyết, thành phố tuyết, vân vân. Không có ngoại lệ. Những tác phẩm này kể lại câu chuyện về nỗi cay đắng và sự đấu tranh của những con người bình thường khi phải đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống. Đồng thời phơi bày sự tàn khốc của bản chất con người và xã hội. Me and Me Phết cũng không ngoại lệ. Phim kể về câu chuyện của Phương Nguyễn Chi, một cô gái sinh vào những năm 1970. Về hành trình chiến đấu với số phận và cuối cùng đạt được thành công dưới sự giáng đòn kép của gia đình và nỗi đau về mặt tình cảm. Phương Vạn Trí sinh ra ở vùng núi sâu. Gia đình cô có tư tưởng cổ hủ và bố mẹ cô thích con trai. Là đứa con gái thứ ba trong gia đình sống với cha mẹ nuôi. Mặc dù vậy, Phương Vạn Trí vẫn rất xuất sắc và được nhận vào đại học. Với cô bé ở độ tuổi đó, việc vào được đại học đã là một điều tuyệt vời rồi. Cô ấy đáng lẽ phải trải qua 4 năm đại học một cách suôn sẻ và tận hưởng một tình yêu tuyệt vời. Tuy nhiên, số phận dường như không ủng hộ cô, tình yêu và những vấn đề gia đình khiến cô đau khổ. Bạn trai thời đại học của cô đã lừa dối cô, khiến cô vô cùng đau khổ. Tệ hơn nữa, cô thấy khó chấp nhận tin mẹ nuôi đã qua đời và cha nuôi đã tái hôn. Cuối cùng, cô quyết định bỏ học và trở về nhà. Trong thời gian này, Phương Nguyễn Chi đã biết được sự thật về việc mình bị bỏ rơi và quyết định đi tìm cha mẹ ruột. Một số người có thể nghĩ, tôi đã bị bỏ rơi, tại sao tôi phải tìm kiếm họ? Có lẽ nỗi ám ảnh của cô là muốn của cô là ai? Cô thực sự oán giận họ, nhưng sau cái chết của mẹ nuôi, trái tim cô khao khát tình cảm gia đình. Vì vậy, cô trở về ngôi làng miền núi xa xôi và gặp cha mẹ ruột cùng hai chị gái của mình. Mặc dù cuộc sống khó khăn, nhưng trải nghiệm này đã mang đến cho cô một ý tưởng trong tim, cô muốn trở nên tốt hơn và mạnh mẽ hơn. Sau khi rời quê hương, cô đến Thâm Quyến và gặp hai người bạn có cùng chí hướng. Ba người họ cùng nhau nỗ lực vượt qua những khó khăn trong cuộc sống, từ những công nhân bình thường vươn lên thành giám đốc điều hành và thậm chí thành lập công ty riêng. Sự thành công trong sự nghiệp không khiến cô tự hào hay tự mãn, bởi cô vẫn quan tâm đến cha mẹ và các chị em ở quê nhà. Phương Vạn Trí hiểu rõ chặng đường đi đến thành công khó khăn đến thế nào. Không ai biết cô ấy đã phải nỗ lực biết bao để có được thành quả như ngày hôm nay. Câu trong Enatra, vận mệnh của ta nằm trong tay ta.
Có lẽ chúng ta không thể biết trước được liệu mình có thành công hay không, nhưng chỉ có nỗ lực thì chúng ta mới có hy vọng. Chúng ta phải dũng cảm đấu tranh với số phận và phấn đấu vì tương lai của chính mình. Nỗi băn khoăn của Đàm Tùng Vận, khuôn mặt trẻ thơ của cô đã xế chiều. Vở kịch về nữ anh hùng này nên kết thúc thôi. Bộ phim mới Y Lam Hương Như Cổ của Đàm Tùng Vận được sản xuất rất khó khăn, không chỉ là một tác phẩm khó, mà là một tác phẩm khó đối với nam chính. Ngày nay, việc quay phim với nhân vật chính là nữ rất khó khăn, còn các diễn viên nam thì đều lo lắng. Nếu họ diễn, họ sợ trở thành nền, nếu họ không hành động, họ sợ sẽ bỏ lỡ những kịch bản hay. Nghĩ lại thì, trước đây, những bộ phim có nhân vật chính là nữ thường rất quyến rũ. Các nữ anh hùng đều cực kỳ tài năng. Nhưng bây giờ thì khác rồi. Thị hiếu của khán giả đã thay đổi. Họ thích xem những câu chuyện tình yêu mà cả hai bên đều cân bằng. Không ai muốn thấy nhân vật nam chính xoay quanh nhân vật nữ chính cả. Lý Vân Thụy đã rút ra được bài học cho mình trong Nghề Cửu Phẩm Tử Vi. Ông có rất ít vai diễn nhưng lại rất nổi tiếng. Bây giờ, mọi người đều nghĩ đến nguyên tắc ít hơn là nhiều hơn. Ai sẽ sẵn sàng làm nền cho nữ anh hùng? Đàm Tùng Vận cũng có một vai diễn khó. Với khuôn mặt trẻ thơ, cô ấy thoải mái khi vào vai một cô gái trẻ. Nhưng sẽ hơi ngại khi vào vai một người phụ nữ trưởng thành. Bộ phim trước đó Ê Thư Tấn Gia có tỷ suất người xem rất thấp là 0,34%. Đây là con số khiến tôi phải khóc khi nói về nó quá nhiều. Ở tuổi 32 đường thay đổi có dễ dàng như vậy không? Đây là điều ngượng ngùng của những diễn viên có khuôn mặt trẻ thơ, nếu họ vào vai một cô gái trẻ. Khán giả sẽ nói rằng họ đang giả vờ trẻ trung, nếu họ vào vai một người phụ nữ trưởng thành, khán giả sẽ không nghĩ họ trông như vậy. Các nữ diễn viên trẻ sinh sau năm 2000 đang xuất hiện với số lượng lớn, và lãnh địa của các nữ diễn viên sinh sau năm 1985 đang ngày càng thu hẹp lại. Giống như bạn vẫn đang bán mì cay trong một cửa hàng nhỏ ở lối vào làng, trong khi những người khác đã mở chuỗi siêu thị. Đàm Tùng Vận vẫn còn hai bộ phim chưa ra mắt là Unforgettable và Cuộc Sống Của Tôi. Liệu cô ấy có thể trở lại hay không phụ thuộc vào hai bộ phim này? Thay vì chỉ quanh quẩn trong những bộ phim cổ trang, tốt hơn hết là hãy thử những hướng đi khác, giống như Triệu Lệ Dĩnh đã làm trong cái bức tranh Ngày Hè. Vào vai một nữ doanh nhân, quay trở lại với việc tuyển diễn viên cho Lan Hương Như Cốc, hiện tại trên mạng đang có một cuộc tranh luận rất lớn. Một số người cho rằng sẽ an toàn hơn nếu mời Iu Hiu, một diễn viên giàu kinh nghiệm, vào vai này. Cũng có người nói, tốt nhất là tìm một người trẻ tuổi hơn, như Trần Triết Nguyên. Cùng Đàm Tùng Vận thành lập chính phủ, biết đâu lại nảy sinh mâu thuẫn. Mỗi giải pháp đều có ưu điểm riêng. Vu Hòa Vĩ có kỹ năng diễn xuất tốt, cũng có sự nổi tiếng riêng, nhưng tuổi tác cũng không còn. Diễn chung với Đàm Tùng Vận luôn có cảm giác hơi ngại ngùng. Trần Triết Nguyên còn trẻ và năng động, nhưng liệu anh có thể duy trì được rating hay không vẫn chưa rõ. Giám đốc tuyển diễn viên chắc hẳn đã lo lắng lắm. Giống như việc mua vé số vậy. Bạn đánh cược và có thể bạn sẽ thắng, hoặc có thể mất tất cả. Trên thực tế, không phải là không thể quay một bộ phim có nhân vật nữ chính, điều quan trọng là phải xây dựng nhân vật nam chính thật tốt. Hãy ngừng sử dụng chiêu trò vị tổng thống độc đoán phải lòng tôi. Khán giả đã chán rồi. Ngày nay, mọi người đều thích xem những bộ phim có sự góp mặt của cả hai nhân vật nam và nữ chính, cả hai đều ngang tài ngang sức. Đây chính là điều thú vị. Thay vì lo lắng về việc chọn ai làm nam chính, tốt hơn hết là nên trau chuốt kịch bản và kể câu chuyện thật hay. Sự biến đổi của Đàm Tùng Vận cũng là sự biến đổi của những bộ phim truyền hình có nhân vật nữ chính. Thị hiếu của khán giả đã thay đổi, thị trường đã thay đổi và nếu bạn vẫn tiếp tục theo cách cũ, sớm muộn gì bạn cũng sẽ bị loại bỏ. Thay vì nói đây là tình thế tiến thoái lưỡng nan của phim truyền hình do phụ nữ thủ vai, thì nên nói đây là tình thế tiến thoái lưỡng nan của khán giả ngày càng khó tính hơn và yêu cầu của họ cũng ngày càng cao hơn. Nếu bạn muốn thu hút sự chú ý của họ,
bạn phải thể hiện kỹ năng thực sự của mình. Đừng đối xử với khán giả như những kẻ ngốc nữa. Một kịch bản hay là vua. Hồi đó, các nữ anh hùng trong phim truyền hình Hồng Kông tuyệt vời lắm. Mỗi người trong số họ đều là những người phụ nữ mới độc lập, và tình yêu chỉ là phần trang trí trên bánh, không phải là tất cả. Nhiều bộ phim truyền hình hiện nay có nhân vật chính là nữ có cốt truyện không đáng tin cậy, logic phi logic, nhân vật mỏng manh và không thể làm gì khác ngoài chuyện tình cảm. Khán giả không phải là người dễ bị bắt nạt, làm sao họ có thể mua được? Vấn đề không phải là các diễn viên nam không muốn đóng vai nam chính phụ, mà là họ không muốn tốn thời gian vào những bộ phim dở. Những diễn ai muốn làm hoen ố danh tiếng của họ. Thay vì nói Đàm Tùng Vận khó có thể lột xác thì nên nói là thị trường trao quá ít cơ hội cho những diễn viên có khuôn mặt trẻ thơ. Tôi hy vọng cô ấy có thể gặp được một kịch bản hay và một vai diễn tốt để chứng minh khả năng của mình. Cuối cùng, điều khán giả muốn thấy là những câu chuyện hay, những nhân vật thực tế và những cảm xúc sâu sắc. Còn việc ai là nhân vật chính, ai là vai phụ thì thực ra không quan trọng lắm. Thay vì lo lắng về việc tuyển diễn viên, tốt hơn là nên tập trung vào việc